Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Và đây cũng là video thứ 1000 mà cô gửi đến Nị. Để kỷ niệm một chặng đường dài đã qua, hôm nay chủ đề của mình sẽ là một bộ phim rất ý nghĩa mà cô tin là ai cũng thấy hình ảnh mình trong đó. Đó là một bộ phim hoạt hình của hãng Ghibli, Vùng đất linh hồn. Chuyện phim kể về hành trình của cô bé Chihiro bị lạc trong vùng đất linh hồn. Một chuyến hành trình mang lại nhiều sự thay đổi và nhiều bài học đáng giá. Được sáng tác bởi nhà soạn nhạc Joe Hisashi, âm nhạc trong phim ngoài việc kết nối với khán giả còn được dùng để miêu tả tính cách nhân vật, mà qua đó nhiều tầng nghĩa khác nhau của bộ phim cũng được thể hiện. Để hiểu thêm về những tầng ý nghĩa này, hãy bắt đầu bằng việc phân tích âm nhạc dành cho 3 tuyến nhân vật sau: Chihiro, Vô Diện và Yubaba. Bản nhạc One Summer Day lúc đầu phim có thể được xem là một leitmotiv, tức là một bản nhạc đại diện cho nhân vật Chihiro. Xuất hiện lần đầu trong cảnh Chihiro đang ngồi trên xe hơi di chuyển về nơi ở mới. Tiếng piano chậm buông cho thấy nỗi cô đơn và sự tiếc nuối của cô bé khi phải rời xa bạn bè và những kỷ niệm trong quá khứ. Lúc cuối phim, sau khi trải qua những thử thách khi rời khỏi vùng đất linh hồn, bản nhạc này xuất hiện trở lại với nhiều nhạc cụ tham gia hơn. Giai điệu do đó cũng trở nên lạc quan và tràn đầy hy vọng hơn. Lúc này đây, bản nhạc không còn đại diện cho nỗi cô đơn, tiếc nuối mà lại đại diện cho sự trưởng thành và hy vọng về tương lai của cô bé. Trong suốt hành trình tại vùng đất linh hồn, âm nhạc vẫn luôn đồng hành để đại diện cho góc nhìn của Chihiro với thế giới xung quanh. Để diễn tả sự xa lạ của Chihiro, âm nhạc được chia thành hai sắc thái. Một là những bản nhạc kịch tính cho những phân đoạn căng thẳng. Và hai là dùng sự im lặng để diễn tả nỗi sợ hãi của cô bé, ví dụ như trong cảnh gặp Yubaba. Còn đối với nhân vật Haku cũng tương tự vậy. Ban đầu khi mới gặp nhau, giai điệu trong phân cảnh này rất kịch tính, đầy lo âu. Nhưng sau đó vào những phân cảnh được Haku an ủi, âm nhạc lại trở nên dịu dàng, tương ứng với tâm trạng của Chihiro trong những khoảnh khắc đó. Lúc gặp lại Haku lạnh lùng trong nhà tắm công cộng, âm nhạc lại đột ngột biến mất. Sự im lặng cũng là cách diễn tả sự bối rối của Chihiro cũng như sự lạnh lùng mà Haku cố tỏ ra bên ngoài vào lúc đó. Càng về sau này, âm nhạc xuất hiện nhiều hơn. Sự im lặng tượng trưng cho nỗi sợ cũng trở nên ít dần. Điều này cũng cho thấy Chihiro đã dần trưởng thành và can đảm hơn so với lúc đầu phim. Cũng như Chihiro, một nhân vật khác cũng có sự thay đổi xuyên suốt bộ phim, đó là Vô Diện. Nhân vật này cũng có leitmotiv của riêng mình, đó là tiếng chuông. Tiếng chuông ở đây gắn liền với văn hóa Nhật Bản về hình ảnh linh hồn. Và tiếng chuông cũng đồng thời làm tăng thêm sự bí ẩn và đáng sợ của nhân vật này. Không có hình hài rõ rệt, Vô Diện sống bằng lòng tham của con người, dùng vàng để lừa tất cả mọi người và nuốt chửng mọi thứ. Nhưng cuối cùng, bản chất thật của Vô Diện cũng đã quay về, đã trỗi dậy nhờ sự cảm hóa từ một tâm hồn tinh khôi, chẳng hề bị vấy bẩn bởi lòng tham của Chihiro. Ở phân cảnh gặp Chihiro, tiếng chuông cũng biến mất, chỉ còn sự im lặng. Trong khi sự im lặng đối với Chihiro đại diện cho sự sợ hãi, lo âu, thì với Vô Diện lại là mốc đánh dấu cho sự thay đổi của nhân vật này. Từ lúc thay đổi đến cuối phim, chỉ còn là những giai điệu nhẹ nhàng. Vô Diện đã trở nên tốt hơn,
nên tiếng chuông đầy âm khí của nhân vật này lúc đầu cũng biến mất. Tuy vậy, không phải ai cũng có thể thay đổi. Yubaba là một điển hình. Nếu với Chihiro và Vô Diện âm nhạc đại diện cho sự thay đổi, thì với Yubaba âm nhạc là tấm gương phản chiếu cho cảm xúc. Âm nhạc trong những phân cảnh 7 xuất hiện đều được miêu tả qua góc nhìn của Chihiro, từ những giai điệu kịch tính đại diện cho sự căng thẳng của cô bé đến sự im lặng hãi hùng. Và những góc nhìn này không thay đổi cho đến cuối phim, đồng nghĩa với việc bản chất của Yubaba vẫn như thế. Trong số những nhân vật xuất hiện nhiều trong phim, chỉ có 2 nhân vật trong trang phục Âu hóa, đó là Chihiro và người thứ hai là Yubaba. Yuba đang làm điều hành một nhà tắm truyền thống kiểu Nhật. Hay như cảnh đầu phim, bản nhạc của Chihiro được thể hiện qua nhạc cụ piano, một nhạc cụ Tây phương. Sau khi bước qua khỏi đường hầm và vùng đất linh hồn, quang cảnh xung quanh cũng thay đổi với kiến trúc cổ, âm nhạc cũng quay lại những bản nhạc truyền thống Nhật Bản. Sự khác biệt về âm nhạc đã vẽ nên lằn ranh giữa hai thế giới, và trang phục Âu hóa của Chihiro và Yubaba rõ ràng cho thấy cả hai không thuộc về thế giới này. Cộng thêm hình ảnh luôn gắn liền với việc đếm tiền và vàng của Yubaba, đạo diễn cũng khéo léo lên án hình ảnh chủ nghĩa vật chất phương Tây đang làm giàu dựa trên văn hóa truyền thống Nhật Bản. Thông điệp này cũng được nhạc sĩ Joe Hisaishi truyền tải qua việc sử dụng khéo léo nhạc cụ Tây phương và những nhạc cụ truyền thống Nhật Bản xen kẽ giữa hai thế giới. Qua chuyến hành trình của Chihiro, đạo diễn Hayao Miyazaki và nhà soạn nhạc Joe Hisaishi đã phát họa nên một xã hội phức tạp, với những điều xấu lẫn điều tốt luôn cùng nhau tồn tại. Trong một xã hội phức tạp như vậy, Chihiro không cần phải có siêu năng lực hay trí tuệ siêu phàm để có thể giải cứu ba mẹ mình. Tất cả những gì cô bé có chỉ là sức mạnh từ lòng lương thiện. Khi một người sống chân thành với mong muốn làm điều tốt đẹp cho người khác, thì bản thân họ rồi cũng sẽ nhận được điều tương tự. Hành trình trưởng thành của Chihiro ở vùng đất linh hồn cũng là thông điệp gửi đến hành trình trưởng thành của mỗi đứa trẻ, và cả những người từng là một đứa trẻ. Không có một xã hội nào là hoàn toàn tốt hay hoàn toàn xấu. Điều quan trọng là mình nhận ra và lựa chọn sống theo những điều tốt đẹp. Lựa chọn sẽ tạo ra hành trình sẽ quyết định số phận.
唇でそっと歌おう閉じていく思い出もその中にいつも忘れたくないささやきを聞くこんなに砕かれた鏡の上にも新しい景色が映される始まりの朝の静かな窓ゼロになるから満たされてゆけ海の彼方にはもう探さない輝くのはいつもここに私の中に見つけられたから